Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm 11 giờ 30 phút, tôi ở nhà một mình và đặt một đơn giao đồ ăn. Trên bản đồ hiển thị tài xế giao hàng cách tôi không mét. Tài xế gọi điện cho tôi, nhưng khi tôi bắt máy, đầu dây bên kia không nói một lời. Tĩnh lặng một cách kỳ lạ, tôi bực mình và ngắt cuộc gọi. Lúc này tài xế nhắn tin riêng xin lỗi tôi. Tôi là người khiếm thính. Gọi cho bạn là để thông báo kịp thời bạn lấy đồ ăn. Không thể giải thích qua điện thoại được. Thực sự xin lỗi, bạn đã chờ lâu rồi nhỉ? Đồ ăn tôi đã để ngoài cửa cho bạn rồi. Làm ơn lấy đồ ăn sớm. Tôi vừa chuẩn bị ra mở cửa, thì trước mắt bỗng hiện lên vài dòng chữ lạ. Đừng mở cửa. Người bên ngoài không phải tài xế giao hàng, là kẻ buôn người đấy. Hắn gọi điện cho bạn là để xác nhận qua âm thanh, xem bạn có phải phụ nữ sống một mình không. Thật bó tay. Nhân vật chính trong chuyện kinh dị lúc nào cũng ngốc vậy sao? Tài xế này rõ ràng có vấn đề mà vẫn định mở cửa. Tôi giật mình bởi những dòng chữ xuất hiện bất thình lình. Tay định mở cửa run lên bần bật, vội vàng thu lại. Đây là cái gì thế này? Kẻ buôn người gì chứ? Nhân vật chính á? Họ đang nói đến tôi sao? Dù tôi vốn không tin vào mấy thứ tâm linh kỳ quái này, nhưng những chữ này rõ ràng đang trôi nổi ngay trước mắt tôi. Tim tôi đập thình thịch. Không kịp suy nghĩ thêm gì khác, tôi chỉ tập trung vào thông tin chính trong dòng chữ. Bây giờ bên ngoài cửa nhà tôi đang có một kẻ sẵn sàng bắt cóc tôi bất cứ lúc nào. Tôi cảnh giác dán sát cửa, nín thở, nhìn qua mắt mèo quan sát bên ngoài. Nhưng hành lang bên ngoài trống trơn, không một bóng người. Ánh mắt tôi chăm chú nhìn hành lang qua mắt mèo, nhanh chóng nhận ra điều gì đó không ổn. Trong khu nhà chúng tôi, hành lang đều lắp đèn cảm ứng tự động. Chỉ cần có người trong hành lang, đèn sẽ luôn sáng. Từ vị trí cửa nhà tôi, có thể nhìn rõ toàn bộ hành lang. Lúc này, hành lang rõ ràng không có ai, nhưng đèn cảm ứng vẫn sáng mãi. Điều này chứng tỏ có người trốn trong hành lang, và người đó đang ở trong điểm mù tầm nhìn của tôi. Tôi chợt nghĩ ra điều gì đó, lập tức tắt đèn trong nhà, sau đó cúi xuống nhìn khe hở dưới cánh cửa. Khi đèn trong nhà tắt đi, ánh sáng bên ngoài sẽ chiếu qua khe cửa vào trong nhà. Nhưng lúc này khe cửa chính giữa lại bị một bóng đen chắn kín mít. Chỉ có hai bên khe cửa lóe lên chút ánh sáng yếu ớt. Bên ngoài thực sự có người. Hắn đang có người ngồi xổm ngay trước cửa nhà tôi. Chỉ có vị trí này là nằm ngoài tầm nhìn của mắt mèo. Đúng lúc này, điện thoại của tôi đột nhiên sáng lên. Tài xế giao hàng lại nhắn thêm một tin. Sao bạn chưa lấy đồ ăn? Có vấn đề gì à? Tôi có thể giúp bạn. Nhìn qua khe cửa thấy bóng đen đang nhúc nhích. Tôi dường như nghe thấy tiếng thở của người đàn ông bên ngoài. Lúc này tôi càng chắc chắn những dòng chữ vừa rồi là sự thật. Chắc chắn rằng trước cửa nhà tôi có một kẻ với ý đồ xấu đang ẩn nấp. Tôi quyết đoán rời xa cửa chính, nhanh chóng quay lại trong nhà, khóa chặt tất cả cửa sổ và cửa ra vào. Sau đó lấy điện thoại ra chuẩn bị gọi cảnh sát. Cùng lúc đó, lại có thêm một loạt dòng chữ trôi nổi trước mắt tôi. Nhân vật nữ chính cuối cùng cũng thông minh hơn rồi. Cô ta không mở cửa, còn biết tắt đèn trong phòng, nhìn bóng người buôn người ngoài cửa. Thông minh thật đấy. Nhưng mà nhân vật nữ chính là nạn nhân đầu tiên bị sát hại. Nếu cô ta không mở cửa lúc này, thì câu chuyện sau đó sẽ không tiếp tục được. Đúng vậy, sau khi nữ chính bị sát hại, nam chính đau khổ tột cùng, mới có phần nam chính điều tra kinh dị tiếp theo. Nhìn những dòng chữ trôi nổi kia, tôi giật mình thon thót. Bất chợt có một dự cảm không lành của Nhiên. Điện thoại trên tay tôi chưa kịp gọi cảnh sát, bên ngoài cửa chính vang lên tiếng cười lạnh, là giọng một người đàn ông lạ. Sau đó lại có tiếng động nhỏ như cọ sát, như thể có ai đó đang di chuyển nhẹ nhàng. Tôi lo lắng nắm chặt tay. Chưa kịp phản ứng, thì một chiếc cưa máy khổng lồ đột ngột xuyên qua cửa chính. Chiếc cưa dễ dàng cắt xuyên cánh cửa. Lưỡi cưa quay cuồng, phát ra âm thanh đáng sợ. Lưỡi cưa xoay liên tục, phát ra tiếng rít lạnh người. Bóng dáng người đàn ông dần trở nên rõ ràng. Hắn đeo khẩu trang và đội mũ đen. Tôi không nhìn rõ khuôn mặt hắn, nhưng tôi cảm nhận được ánh mắt hắn đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi hoảng sợ lùi về phía sau, nhưng phát hiện ra mình đã không còn đường lui. Hắn không nói một lời nào, chỉ nhìn thẳng vào tôi, rồi đột nhiên dùng lực mạnh. Cửa nhà bị cưa xuyên hoàn toàn. Tôi tuyệt vọng giơ hai tay lên, cố gắng chống cự lần cuối. Tôi có thù oán gì với anh à? Ít nhất hãy cho tôi chết một cách minh bạch. Nhưng người đàn ông vẫn không nói một lời. Hắn từ từ giơ chiếc cưa máy lên. Những chiếc răng cưa lóe sáng dưới ánh đèn. Hắn mạnh tay vung xuống. Tôi chỉ cảm thấy một cơn đau dữ dội,
Mắt tôi lập tức nhuộm đỏ bởi máu. Cơ thể tôi bị xé toạc. Đau đớn như con sóng lớn nhấn chìm tôi. Trước khi hoàn toàn mất đi ý thức, tôi lại nhìn thấy những dòng chữ trôi nổi xuất hiện lần nữa. Tôi đã nói mà, nhân vật nữ chính dù không mở cửa cũng phải chết. Câu chuyện đã được định sẵn. Cô ấy chính là nạn nhân đầu tiên bị sát hại. Cô ấy không thể thoát được. Ôi, thật tội nghiệp. Cô ấy đã rất thông minh rồi, nhưng vẫn không thể thoát khỏi cái chết. Thôi nào, đừng khóc nữa. Phần đau khổ đã kết thúc rồi. Tiếp theo sẽ là cảnh nam chính báo thù rất hấp dẫn. Khi tôi mở mắt ra, mùi máu tanh xung quanh và cảm giác đau đớn khủng khiếp trên người đã biến mất. Tôi nhận ra mình lại hoàn toàn lành lặn đứng trước cửa nhà. Tay đang đưa về phía nắm cửa để mở cửa. Những dòng chữ trôi nổi lại xuất hiện trước mắt tôi. Đừng mở cửa. Người ngoài đó không phải tài xế giao hàng, là kẻ buôn người đấy. Hắn gọi điện cho bạn là để xác nhận qua âm thanh xem bạn có phải phụ nữ sống một mình không. Thật bó tay. Nhân vật chính trong chuyện kinh dị lúc nào cũng ngốc vậy. Tài xế này rõ ràng có vấn đề mà vẫn định mở cửa. Tôi nhanh chóng rút tay lại, đặt tay lên ngực thở dốc. Tôi đã sống lại rồi. Kẻ đã trẻ tôi ra làm đồ trong kiếp trước giờ đang ngồi xổm ngoài cửa, rình rập tôi. Không còn thời gian nữa. Hắn có cưa máy trong tay, chỉ cần phá cửa được, tôi sẽ không có cơ hội và thời gian để chạy thoát. Tôi vội vàng chạy vào trong nhà, liếc qua vài cánh cửa trong nhà. Tôi nhanh chóng lao vào nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh là phòng gần cửa sổ hành lang nhất. Chỉ có leo qua cửa sổ nhà vệ sinh, tôi mới có cơ hội trốn thoát. Sau khi vào trong, tôi vừa khóa chặt cửa nhà vệ sinh, vừa nhanh chóng sâu chuối suy nghĩ. Từ những dòng chữ kỳ lạ xuất hiện trước đó, tôi nhận ra thế giới mà mình đang sống là thế giới trong một cuốn tiểu thuyết kinh dị. Và cuốn tiểu thuyết kinh dị này xoay quanh tên sát nhân ngoài kia và một thiếu niên thông minh đang tìm cách vạch trần hắn. Dòng chữ nói rằng câu chuyện này bắt đầu từ cái chết của tôi, bởi vì tôi là người rất quan trọng với nam chính. Sau khi tôi chết, nam chính đau khổ tột cùng và bị cuốn vào cuộc chiến này, tranh đấu trí tuệ với kẻ sát nhân. Nhưng tôi còn không có bạn trai. Cái gọi là nam chính này rốt cuộc là ai? Tôi mở cửa sổ nhà vệ sinh, nhìn xuống độ cao 10 tầng dưới. Tôi cảm thấy chóng mặt. Lúc này, điện thoại nhận được tin nhắn từ tài xế giao hàng. Sao bạn chưa lấy đồ ăn? Có chuyện gì không ổn sao? Tôi có thể giúp bạn, giống hệt như kiếp trước. Tôi biết kẻ sát nhân sắp xông vào rồi. Tôi không chần chừ nữa, nhanh chóng trèo ra ngoài cửa sổ. Những dòng chữ trước mắt lại bắt đầu cuộn lên. Trời ơi! Nữ chính này thật cừ. Dù thời gian xuất hiện không nhiều, nhưng cũng rất ấn tượng. Treo cửa sổ luôn, nhưng tiếc là chẳng có ích gì. Nữ chính trong tập đầu chắc chắn phải chết. Nếu không, câu chuyện sẽ không tiếp tục được. Nhưng nữ chính này thực sự rất tuyệt. Vừa xinh đẹp, vừa thông minh lại dũng cảm. Không hổ là người mà nam chính thích. Chỉ tiếc rằng hồng nhan bạc phận. Đúng vậy, dù cô ấy có thoát khỏi phòng cũng vô ích. Cửa ra vào tầng dưới đã bị kẻ buôn người khóa rồi. Điều này nghĩa là gì? Là tôi chắc chắn phải chết trong tập đầu sao? Chẳng lẽ hôm nay tôi không thể thoát được sao? Và nam chính rốt cuộc là ai? Rất nhiều người trong các dòng chữ nhắc đến nam chính, nhưng không ai nói rõ tên. Tôi bám vào trụ cứu hỏa, leo sang bên cạnh. Khi tôi leo đến cửa sổ hành lang, tôi nghe thấy tiếng cưa máy vang lên dữ dội. Âm thanh cưa xuyên qua cửa nhà tôi. Kẻ buôn người đã vào trong nhà tôi rồi. Tôi không dám ngừng lại dù chỉ một giây. Nhanh chóng leo qua cửa sổ hành lang, liếc qua thang máy và cầu thang. Tôi lập tức lao vào thang máy, bấm tầng 1, sau đó chạy khỏi thang máy. Tôi chọn chạy xuống cầu thang bộ. Thang máy có thể nhanh hơn, nhưng cửa chính tầng 1 đã bị khóa. Nhanh cũng vô ích, nhưng hành lang tối tăm và lộn xộn lại là nơi trốn tốt nhất. Tôi nhấn tất cả các nút tầng trong thang máy, tạo ra giả tượng tôi đang ở trong thang máy, khiến kẻ sát nhân mất thời gian tìm kiếm. Vừa chạy, tôi vừa nghĩ cách đối phó. Nếu thế giới này xoay quanh cuộc đấu trí giữa kẻ buôn người và nam chính thông minh, và cuối cùng, người chiến thắng là nam chính. Điều này có nghĩa là khả năng và trí tuệ của nam chính vượt trội hơn kẻ buôn người. Vì vậy, anh ta chắc chắn sẽ thắng. Nhưng kẻ buôn người, với tư cách là phản diện chính, khả năng của hắn chỉ đứng sau nam chính. Còn tôi, một nhân vật giả được dùng để dẫn dắt câu chuyện. Dù tôi có làm gì đi nữa, cũng khó mà chống lại sức mạnh của cốt truyện và thiết lập nhân vật để thoát khỏi tay hắn. Vì vậy, ở kiếp trước, dù tôi không mở cửa, cũng vẫn có kết cục như vậy. Kiếp này cũng thế.
Dù tôi trốn ở đâu, hắn chắc chắn sẽ tìm thấy tôi. Điều duy nhất tôi có thể làm là kéo dài thời gian để tìm nam chính và đưa anh ấy vào cuộc sớm hơn, dùng sức mạnh của nam chính để đối đầu với hắn. Tôi mới có một tia hy vọng sống sót, nhưng nam chính này rốt cuộc là ai? Tôi chạy đến tầng tiếp theo. Đang định tiếp tục chạy xuống thì nghe thấy tiếng cửa thang máy trên tầng đóng lại. Kẻ buôn người đã mắc bẫy. Hắn nghĩ tôi đã chạy xuống tầng 1 bằng thang máy và đang đi thang máy khác để đuổi theo tôi. Nhưng tôi biết điều này chỉ kéo dài được một chút thời gian. Hắn sẽ nhanh chóng nhận ra mình bị lừa. Tôi vừa chạy xuống, vừa tìm chỗ để trốn. Cuối cùng, tôi nấp vào đống đồ lặt vặt ở cầu thang tầng 7. Đống đồ này chất đầy các vật dụng của cô lao công. Khắp nơi bốc mùi tanh hôi, dính nhớp nháp. Nhưng chính điều này khiến nơi đây trở thành điểm trốn tốt nhất. Chẳng bao lâu sau, trong hành lang vang lên những tiếng bước chân dồn dập và nặng nề. Kẻ buôn người đã đuổi đến. Tiếng bước chân ngày càng gần. Tôi nín thở, không dám phát ra tiếng động. Trời ơi, tôi căng thẳng quá. Nữ chính sắp bị phát hiện rồi. Tội nghiệp quá, giá mà nam chính xuất hiện bây giờ. Chắc chắn anh ấy sẽ bảo vệ nữ chính. Tôi không dám nhìn nữa, quá tàn nhẫn. Tôi sẽ đợi đến khi nam chính xuất hiện. Phần cao trào bắt đầu, tôi sẽ xem sau. Nam chính bây giờ vẫn đang ngủ say ở nhà. Dù sống cùng tòa nhà với nữ chính, nhưng hiện tại hai người chưa quen biết nhau. Sao nữ chính có thể cầu cứu anh ta được? Hesi, giá mà nữ chính nhắn một tin WeChat cho nam chính. Nam chính này ngốc nghếch nhưng anh ta đã đặt âm báo đặc biệt cho cô ấy. Chắc chắn sẽ cứu cô ấy. Tôi nắm bắt được thông tin quan trọng từ các dòng chữ. Nam chính sống cùng tòa nhà với tôi và là bạn trên WeChat của tôi. Cùng lúc đó, tiếng bước chân dừng lại ngay trước mặt tôi. Tôi trốn trong đống đồ lặt vặt. Nhìn qua khe hở thấy bóng người bên ngoài. Tôi run lên vì sợ hãi. May thay, hắn chỉ đứng đó một lúc, rồi nhanh chóng chạy xuống tầng dưới. Trời ơi, nữ chính này thông minh thật. Trốn trong đống đồ bẩn thỉu như thế này. Kẻ buôn người chắc chắn không nghĩ rằng một cô gái sạch sẽ lại trốn ở đây. Tôi ngày càng không muốn nữ chính chớp chút nào. Tôi vội vàng mở điện thoại để kiểm tra danh sách WeChat tìm người phù hợp làm nam chính. Danh sách WeChat của tôi rất ít người. Chỉ sau một lúc sàng lọc, tôi tìm được 2 người duy nhất phù hợp với đặc điểm của nam chính. Một là bạn cùng lớp của tôi, Trương Hiển. Người còn lại là cháu của bác lao công trong khu, Vương Trường Hách. Tôi hơi lưỡng lự vì tôi không quen thân cả hai người này. Tôi nhanh chóng soạn một tin nhắn cầu cứu và gửi đồng loạt cho cả hai người. Theo những dòng chữ nói, nam chính đã đặt âm báo đặc biệt cho tin nhắn của tôi. Vậy người trả lời nhanh nhất chắc chắn là nam chính. Chẳng bao lâu, điện thoại tôi rung lên. Là tin nhắn của Trương Hiển. Cậu hãy trốn nguyên tại chỗ, đừng di chuyển, tôi sẽ đến ngay. Nhưng ngay giây sau, Vương Trường Hách cũng nhắn tin, hãy rời khỏi chỗ hiện tại ngay lập tức. Kẻ đó là một người chơi thông minh cao cấp. Chỗ của cậu không còn an toàn nữa. Chạy mau. Cả hai người gần như cùng lúc gửi tin nhắn cho tôi. Nhưng tin nhắn của họ lại chỉ dẫn tôi theo hai hướng hoàn toàn khác nhau. Rốt cuộc ai là nam chính? Tôi ngẩng đầu lên tìm gợi ý từ các dòng chữ. Nhưng lúc này trước mắt tôi hoàn toàn trống rỗng. Chẳng có gì cả. Khi tôi còn đang do dự thì lại nghe thấy tiếng bước chân dồn dập trong hành lang. Là Trương Hiển đến tìm tôi. Không đúng. Trương Hiển sống trên tầng cao nhất của tòa nhà, nhưng tiếng bước chân này rõ ràng phát ra từ dưới tầng. Là kẻ buôn người. Hắn đã quay lại. Tiếng bước chân càng lúc càng gần. Trái tim tôi đập liên hồi trong lồng ngực. Cả Trương Hiển và Vương Trường Hách tôi đều không thân. Hoàn toàn không thể xác định ai mới là nam chính thông minh. Đúng lúc này, các dòng chữ lại cuộn lên. Nữ chính đã cầu cứu nam chính rồi. Sao cô ấy lại cầu cứu cả hai người? Người kia là ai? Nữ chính được cứu rồi. Nam chính của chúng ta sắp xuất hiện. Có phải chúng ta sắp thấy gương mặt điển trai của nam chính không? Nam đẹp, nữ xinh, thật tuyệt vời. Tôi lại nắm được một thông tin quan trọng. Đẹp trai. Tôi cẩn thận nhớ lại. Trương Hiển thực sự có một gương mặt rất ưa nhìn. Tôi nhớ năm đầu vào đại học, cậu ấy từng được bình chọn là hot boy của trường. Còn về Vương Trường Hách, tôi chưa từng gặp anh ta sau khi lớn lên. Nhưng ông nội anh ta là bác lao công Vương. Nhìn ngoại hình của ông ấy thì có lẽ Vương Trường Hách cũng không khác là bao. Vậy nên, nam chính chắc chắn là Trương Hiển. Tôi quyết định tin tưởng Trương Hiển và ở nguyên chỗ trốn. Tiếng bước chân trong hành lang nhanh chóng dừng lại ngay trước mặt tôi. Tim tôi như thắt lại, không ngừng run rẩy. Tiểu Thu, cậu ở trong đó phải không?
Là giọng của Trương Hiển. Tôi gạt bỏ đống đồ bẩn đang che trên người. Ngay lập tức đối diện với gương mặt điển trai của anh ấy. Trương Hiển thở hổn hển. Trên tay còn xách một túi đồ lớn. Trông như vừa đi từ bên ngoài về. Chẳng trách dù sống ở tầng cao nhất. Tiếng bước chân vừa rồi lại phát ra từ dưới tầng. Xin lỗi nhé, tiểu Tôi vừa ra ngoài ăn khuya. Chúng ta ăn chung đi. Lời của Trương Hiển còn chưa dứt. Tôi chợt cảm thấy có gì đó không ổn. Rất nhanh tôi nhận ra điều kỳ lạ đó là gì. Trong các dòng chữ trước đó có nói, nam chính dù sống cùng tòa nhà với tôi. Nhưng lúc xảy ra vụ án, anh ta đang ở nhà ngủ. Còn Trương Hiển thì vừa từ bên ngoài. Về tới nhà, một luồng ớn lạnh chạy dọc sống lưng tôi lên tận đầu. Một loạt tiếng bước chân đều đặn nhưng dồn dập vang lên từ phía sau Trương Hiển. Tôi run rẩy ngước mắt nhìn. Kẻ đó đã đứng ngay sau lưng Trương Hiển. Hắn vẫn đội mũ đen, đeo khẩu trang đen, cầm chiếc cưa máy, ánh sáng lạnh lẽo lóe lên dưới ánh đèn mờ. Hắn không chút do dự, vung hung khí chém thẳng vào Trương Hiển. Trương Hiển thậm chí không kịp phản ứng, đã ngã gục trong vũng máu. Kẻ sát nhân từ từ quay đầu nhìn tôi. Ngay giây sau, tôi chỉ cảm thấy một cơn đau dữ dội ập tới. Thế giới trước mắt tôi dần trở nên mờ mịt. Những dòng chữ lại xuất hiện. Nữ chính không phải là nạn nhân đầu tiên sao? Anh chàng này là ai vậy? Trông anh ấy thật đẹp trai. Sao vừa xuất hiện được một lúc đã chót rồi? Thật đáng tiếc, những người ở trên nói bừa. Là vì nam chính chưa xuất hiện đấy. Nam chính mới là người đẹp trai nhất trong chuyện này. Nhưng nữ chính đã cầu cứu nam chính rồi mà. Sao kết cục vẫn thế? Khi tôi tỉnh lại, tôi lại ở trước cửa nhà. Tây vẫn đang định mở cánh cửa đó. Đừng mở cửa. Người ngoài kia không phải là tài xế giao hàng, là kẻ buôn người đấy. Hắn gọi điện cho bạn để xác nhận qua âm thanh. Xem bạn có phải phụ nữ sống một mình không? Thật không thể tin nổi, nhân vật chính trong chuyện kinh dị lúc nào cũng ngốc nghếch. Tài xế này rõ ràng có vấn đề. Vậy mà vẫn định mở cửa. Lần này, tôi bình tĩnh lướt qua những dòng chữ giống hệt như ở kiếp trước. Và đi theo con đường cũ, leo qua cửa sổ nhà vệ sinh ra hành lang. Tôi vừa nhắn tin cầu cứu Vương Trường Hách. Anh ta cũng giống như lần trước, nhanh chóng trả lời, Tiểu Thu, nghe tôi nói. Trước khi hắn phát hiện ra cậu, hãy ngay lập tức chạy vào thang máy, bấm tất cả các tầng dưới tầng 10. Sau đó xuống tầng 5. Ở tầng 5, căn hộ 502 là của một cựu cảnh sát vũ trang đã nghỉ hưu. Hãy gõ cửa nhờ giúp đỡ, hắn sẽ không từ chối giúp cậu đâu. Đọc tin nhắn của anh ấy, tôi khẽ sững người trong giây lát. Cuối cùng, tôi đã hiểu tại sao người này lại là nam chính của thế giới này. Lúc này, các dòng chữ tràn ngập những bong bóng màu hồng. Ôi trời, tôi không nhìn nhầm đấy chứ. Nữ chính trực tiếp cầu cứu nam chính rồi. Nam chính chắc hạnh phúc phát điên luôn. Lần đầu tiên nữ thần chủ động nói chuyện với anh ấy đó. Liệu chuyện kinh dị này có biến thành chuyện ngôn tình không? Không biết nữa, tôi chờ đúng lúc và leo ra hành lang. Trong khi đó, kẻ buôn đang dùng cưa để phá cửa nhà tôi. Tôi lập tức chạy thật nhanh vào thang máy. Làm đúng theo lời nam chính nói, bấm tất cả các tầng dưới tầng 10. Phải nói rằng, thật sự là, nam chính này thật sự rất thông minh. Tòa nhà này có 2 thang máy. Sau khi tôi vào thang máy, kẻ buôn người phát hiện không có ai ở nhà chắc chắn sẽ đuổi theo. Hắn sẽ dùng màn hình bên ngoài thang máy để xác định vị trí của tôi. Tôi sống ở tầng 10. Sau khi vào thang máy, tôi bấm tất cả các tầng dưới tầng 10. Và cuối cùng ra khỏi tầng 5, ngay cả khi kẻ buôn người quan sát từ trên. Hắn chỉ có thể thấy thang máy dừng ở các tầng từ 1 đến 9. Không thể biết tôi đã xuống tầng nào. Tầng 5 lại nằm cách đều tầng 10 và tầng 1. Dù kẻ buôn người bắt đầu tìm kiếm từ tầng 9 hay từ tầng 1, hắn đều cần một khoảng thời gian để có thể tìm đến tầng 5. Điều khiến tôi ngạc nhiên hơn nữa là nam chính nghĩ ra cách này. Chỉ trong 2 giây sau khi trả lời tin nhắn của tôi lại cố gắng nhớ lại hình ảnh của nam chính. Người đầu tiên xuất hiện trong đầu tôi vẫn là anh ấy. Khi còn nhỏ, anh ấy kéo tóc đuôi gà của tôi trong khu dân cư với khuôn mặt lem luốc và cái mũi đầy nước mũi. Thật khó để liên tưởng đến chàng trai đẹp trai, thông minh và các dòng chữ đã mô tả. Tôi nhanh chóng xuống thang máy và đến tầng 5. Và tìm thấy căn hộ 502. Có lẽ vì quá căng thẳng, khi gõ cửa, tôi cẩn thận quan sát xung quanh. Không dám gõ cửa quá to, nhưng cánh cửa vẫn nhanh chóng được mở ra. Một người đàn ông có vẻ mặt cương nghị, là cựu cảnh sát xuất hiện trước mặt tôi. Vừa kinh ngạc vừa cảm thán, cựu cảnh sát vũ trang vẫn có thể nhạy bén với âm thanh đến vậy. Tôi vội vàng giải thích tình hình với ông ấy. Hắn lập tức cho tôi vào nhà và cảnh giác khóa cửa lại. Vương Trường Hách nói rằng anh ấy đã báo cảnh sát.
và đang trên đường đến căn hộ 502. Thực ra tôi cũng đã nghĩ đến việc báo cảnh sát 2 lần trước, nhưng thời gian quá gấp gáp, không cho tôi cơ hội nào. Hơn nữa, tôi đã nhận ra rằng thế giới này là một thế giới trong tiểu thuyết và là một thế giới xoay quanh nam chính. Dựa vào ánh hào quang của nam chính còn hữu ích, nếu chính nam chính báo cảnh sát thì tình hình lại hoàn toàn khác. Khi tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, đột nhiên nghe thấy 2 tiếng gõ cửa nhẹ. Xin chào, đồ ăn giao đến đây. Tôi sững người, hoảng hốt ngẩng đầu lên, định ngăn cản ngay lập tức, nhưng phát hiện ông Vũ không biết từ khi nào đã đứng trước cửa và tay đã đặt lên tay nắm cửa. Ông Vũ không biết từ khi nào đã đứng ở cửa. Tay của ông ấy đang đặt trên tay nắm cửa. Ông Vũ vừa mở cửa, vừa lẩm bẩm trong miệng. Sao tôi không nhớ là mình đã đặt đồ ăn nhỉ? Tôi hoảng hốt kêu lên, đừng mở cửa. Nhưng đã quá muộn. Ngay khoảnh khắc cánh cửa được mở ra, kẻ buôn người lao vào với chiếc cưa máy trên tay. Dù ông Vũ lập tức phản ứng nhanh chóng và chống lại kẻ buôn người, nhưng cuối cùng do tuổi cao, ông ấy dần yếu thế. Tôi kinh hoàng tìm kiếm xung quanh một thứ gì đó để tự vệ, nhưng không tìm thấy gì cả. Chẳng bao lâu, ông Vũ ngã gục trong vũng máu. Kẻ buôn người quay đầu nhìn về phía tôi tuyệt vọng nhắm chặt mắt lại. Ngay giây sau, cơn đau dữ dội ập đến, ý thức của tôi dần trở nên mờ nhạt. Những dòng chữ bắt đầu xuất hiện như tuyết rơi. Các dòng chữ tràn ngập xuất hiện. Hu hu, nữ chính đã chót rồi. Khi nam chính đến nơi, vừa kịp nhìn thấy thi thể của nữ chính, thật sự quá đau lòng. Phần đầu câu chuyện thật quá ngột ngạt. Cuối cùng cũng đến phần nam chính phản công. Nữ chính thật đáng thương. Cô ấy đã cố gắng hết sức để sống sót, nhưng cuối cùng vẫn không thể tránh khỏi cái chết.